Đây không đi học đấy. Không, bữa nay thứ bảy. Muốn trước. Ôi, không biết ba bắt con ốc đồng mà. Đầu nha. Ôi, vậy rồi. Yeah. Đừng lấy dừa lấy. Vậy thấy. Đó nhà đi đó. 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 Thì cho 4 cái Đi. 4 cái 2 đứa. Chú HP bao nhiêu cái? Cameraman luôn bắt thử. Trong game em lời luôn một thử. Nói cho nó tắt được lần. Nó sèn đó đó, sèn. Khổ Tao tao. mặt đó. Không có sèn. Chú lón sèn nó hay đúng không? Nào ca gì ca lại coi. Ôi. Còn anh ấy lo anh cốt trắng, cốt anh ấy hốt. Đó anh Kìa, không phải mày kìa. Ê, ê, Son, Son. Mình là luôn là. Làm ơi. Trời. Nè nè. Ôi. Ôi. Trời ơi hông mới bay. Hông với bay. Đây cái đầu tiên. Đây là cái gì trời? Bánh đồ nếp. Để đây, để đây, để. Để chú sao không? Tụi này treo được chưa à? Châu bò. Đồ. Canh luôn. Canh nữa kìa. Canh càng. Bốn chim. Đúng rồi. Ngon quá, ngon quá rồi. Ngon quá rồi. Rồi, con có. Ngon quá vậy ơi. Ngon hết miếng. Rồi. Học đi, đừng có lẻ. Ăn đi. Ok đi. Ngọt quá, ngon quá. Ngon không? Ngon. Ngon, ok, ok. Ngon như vậy. Ngon quá. Dạ. Gạt rồi.
Ra cho em. Dạ, cảm ơn anh. Con đi học không? Nó còn đi học. Con đi học hả? Tính này cô cho nó nghỉ học không mà thầy giáo không cho đó. Cảm ơn nha chú. Chú. Con để chú cái bánh bao. Cảm ơn cháu. Bữa nay con làm món mới. Bắt là 3 giờ tới 3 giờ tới giờ. Này bánh bao con làm. Con gửi cho cô một cái. Chú kiếm cái bọc gì đựng được không? thôi được rồi, đưa cuốn hút kìa. Chút liền luôn, ok. Rồi, cảm ơn con nhiều lắm. Này con mới làm xong rồi chiều. Gửi chú. Rồi thì đi làm cho không vậy cái này hả? nhỏ, con gửi chú cái bự thôi. Làm cho không vậy hả thầy? Dạ. Con làm bớt vậy ha. Rồi, chú cảm ơn con nhiều ha. Chú sức khỏe. Rồi, chú khỏe con ha. Cô cầm đỡ nha, con không có bọc. Con gửi hai cô mỗi người một cái. Rồi, cảm ơn nha. Để chúc hai cô sức khỏe. Không có đi phát bánh mà cô chưa có nè, con tặng cô trước. Gửi hai cô mỗi người nào. Dạ. Con có làm mấy cái bánh bao, con gửi cô một cái rồi. Cô không đem nước theo uống. Đi đinh thêm nó đổ hoài. Con gửi cô cái bự bự ăn cho no. Dạ, cảm ơn Dạ. chú ơi. Cô sức khỏe. Không cô, nhà quấy một ngày đừng đỏ đi. Không là đợi tôi để ăn thôi. Cái ấy nước á, tặng về đừng có dính với số á. Thôi vậy được rồi, cảm ơn. Không có ăn liền đi. Dạ, để đi kiếm tôi nào bán thôi, kiếm tôi nào Mỹ nha. Dạ. Bán thôi Dạ, vé ngày mai hả? Dạ, vé mai con. Để bán thôi, những người bán được thế lên tới. Con không có đem tiền, nếu đem rồi con mua cái vé. Dạ. Cái này nặng hay chai vậy con? Dạ nặng. Con nặng được. Được, đã như này, không có phải nhà ăn cơm. Vì ăn tháng mừng nhà. Dạ. Cái này là ông ăn, mới ăn hôm bữa mùng 1 rồi nè. Dạ. Cái này mùng 3 rồi. Thôi gì cảm ơn. Dạ, chúc cô sức khỏe. Dạ, cảm ơn. Con trai này là người ta phát cho mình hả cô hay là mình lại đó mình nhận? Không phải, anh chị xe nhìn Nhưng mà con tại không con sao. nhỏ dáng anh Phước thì con để rất là cho mẹ mày nói là cô đi nha, đi chùa cúng lại ra cho mẹ mình giỏi nhau. Con nhớ kỹ đi, con trai nhà đức mẹ, gái nhà đức cha, mà con ở có đức với mẹ là chừng nào con có vợ con có cái sức mà ăn. Nghe là cô đi, con thấy già cả lầm tụm liêm nở không, con một cơm con người ta ăn, con được phước, người ta có gian con chở người ta về đó, cái đó là mình được phước đó. Với hai nữa là nước ha, đẩy thùng nước đó, con mua nó đáng đẩy trước cái ca cho tao con được phước, nước ta con được phước nhiều hơn đó. Cô ăn miệng. Cảm ơn. Cho chú con gái luôn. Rồi, cảm ơn chị. Con có làm mấy bánh bao, con gửi con cái nha. Đây là con cô. Con, để gửi hai cái. Em con gái nhà được không? Ăn gì chưa cô? Chưa. Con mấy tuổi rồi? 8. 8 tuổi. Con đi học không? Ủa hai đứa luôn hả? Giờ còn có con gái à? Rồi chú gửi nha. Bánh bao nóng hổi luôn. Mời chú. Vậy ăn liền không thôi, về bỏ nồi cơm hấp cho nóng rồi ăn. Rồi, bye bye. Chú.